Ông bà, anh chị em thân mến, chúng ta thấy không ai ghen bằng ông Thánh Phaolô. Vì ông ấy nói anh em cứ nhìn nơi tôi này. Đó là lời thách đố mà Đức Cố Giáo hoàng Gioan Phaolô đệ nhị trong một lần tĩnh tâm cho Roma, vì Ngài là giám mục của Roma. Ngài đã lên tiếng thách các cha lên tòa giảng, dám nói như Phaolô nói rằng hãy nhìn những gì tôi làm. Nói thì dễ, làm rất khó. Ai có đi dự lễ thụ phong phó tế thì sẽ nhớ lời nguyện rất là dễ thương khi Đức Cha trao quyển Kinh Thánh cho thầy tân phó tế. Đức Cha nói thế nào? Hãy tin những gì con đọc, hãy giảng những gì con tin, và hãy thực hành những gì con giảng. Ba điều đó nó phải đi theo cuộc đời của những người nói về tin mừng cho người khác. Hôm nay tôi chỉ muốn đề cập như vậy, nhưng hôm nay mục đích chính của tôi là nói về lòng biết ơn. Thưa quý ông bà, làm sao mình biết một con vật nó khôn hơn con khác nhỉ? Người ta bảo con chó khôn, tại sao? Rồi có người xác nhận con mèo khôn hơn con chó. Rồi có người lại bảo con cá heo, con dolphin nó khôn hơn. Có người lại bảo con khỉ chimpanzee đó, con khỉ dã nhân đó, là khôn lắm. Ai cũng biết có một cái thước đo của con vật, đó là lòng biết ơn. Con nào biết ơn nhiều thì loài người nói con đó khôn hơn. Chúng ta nhìn con chó, chưa có con chó nào bỏ chủ ra đi vì phản chủ. Dù chủ đánh đập hay không cho ăn cũng vẫn trung thành, biết ơn. Con người sống, nếu ai có nhân có nghĩa, tất có lòng biết ơn. Không thể nói một con người đạo đức nhưng cách sống người đó hoàn toàn không biết ơn. Vậy tôi muốn hỏi biết ơn là gì? Tiếng Việt nhận ra chữ biết và chữ ơn. Cái ơn người ta trao cho mình thì mình biết không đủ. Theo tôi có 3 việc phải suy nghĩ. Thứ nhất, biết ơn là vui lòng nhận những gì người ta trao. Vui lòng, không gượng ép, không đầu môi chót lưỡi nói cảm ơn rồi về vất đi. Thứ hai là vui lòng nhận rồi về thì trân trọng và quý mến, biết đánh giá cái đó để đem ra suy nghĩ cách sử dụng. Và thứ ba là biết dùng sao cho có hữu ích, có lợi. Theo tôi nghĩ, điều thứ nhất sẽ sinh ra điều thứ hai. Khi mà mình vui lòng nhận thì đồng thời mình cũng tỏ lòng trân trọng, quý mến. Nhưng cái thứ ba lại là kết quả của hai cái đầu. Có nghĩa là nếu mình dùng một cách có ích thì đương nhiên là mình đã vui lòng nhận qua, và đương nhiên là mình quý mến chứ không coi thường. Hãy nhìn lại chúng ta biết ơn Chúa. Ai cũng nói tôi biết ơn Chúa. Cách nào? Thứ nhất, khi vui lòng nhận sự sống. Theo tôi, sự sống bao gồm hai điều: phần xác trước, phần hồn nói sau. Phần xác thì gồm có gì? Giới tính. Trước mặt tôi có thể có những người hai tính, tôi không biết được. Lớn lên rồi khám phá ra mới biết. Thống kê cho biết có thể đến gần 9% những người sinh ra ở thế kỷ dùng nhiều thuốc men này thì bị những loạn về giới tính. Gần 9%, nghĩa là trong 100 người có thể có đến 9 người BD. Đó là cái bệnh không chỉ trích mà phải thương. Rồi vậy thì mình có trân trọng giới tính của mình không? Tôi nghe nhiều bà nói kiếp sau xin làm đàn ông. Thế bà nói vậy là không mang ơn Chúa rồi. Có một lần tôi nghe một anh nói, lần sau mà có đầu thai đó, cha cầu nguyện cho tôi làm phụ nữ. Có người là duy nhất nào giờ tôi nghe người
đang có mặt ở đây nè, tôi không dám nói tên đâu. Tại sao mình không trân trọng cái giới tính của mình? Rồi nếu mình trân trọng thì mình hãnh diện, quý mến, hiên ngang vì mình là đàn bà, mình là đàn ông, mình là con trai, mình là con gái. Thứ hai, nói đến cái quốc tịch. Mình trân trọng và hãnh diện tôi là người Việt Nam. Nói hay lắm, tôi cũng nói hay lắm. Lúc tôi đi du học ở bên Roma, nhà dòng cho đi, cứ nhà dòng dặn 9 giờ phải về. Có khi đi chơi Roma nó chằng chịt đường, rồi có khi ham vui chứ không phải là không biết đường, về trễ. Cái ông thầy mở cửa luôn luôn hỏi nước nào. Ông không hỏi tên nước nào thì mình luôn luôn nói Chinese. Thế là cũng nói láo. Rồi hôm sau thấy viết lên bảng là Chinese chuyên môn đi về trễ, hay là Philippines. Mình không nhận mình là người Việt Nam, kể cả lúc mình làm lỗi nữa. Quốc tịch. Có rất nhiều bạn trẻ. Tôi gặp một cha người Úc, cha nói tôi lấy làm lạ, tại sao nhiều thanh niên du học bên đây gốc Á Châu lại đi nhuộm tóc giống người châu Âu? Họ không thích màu tóc của họ sao? Ông hỏi tôi vậy. Tôi nói tôi không biết, có thể đó là fashion. Mình thích quốc tịch của mình, đất nước của mình. Tôi nói qua, tới diện mạo, tại sao phải đi sửa? Mặt Chúa cho như vậy là đi căng ra, đi cưa này, đi bơm nọ vô. Thì dĩ nhiên các bà thì thấy cần phải đẹp hơn thì tôi công nhận đi. Nhưng có chừng làm vừa vừa, làm quá nó lại hư đi. Có chừng làm quá rồi lên thiên đàng ông Phêrô ông nhận không ra. Ông nói đâu phải mày đâu. Cái gương mặt của mình là của mình, nó đi theo mình từ bé cho tới lúc vào quan tài. Có trân trọng, có biết ơn, có biết dùng gương mặt đó để làm cho nó ích lợi không? Có dùng gương mặt đó để làm người khác khi nhìn thấy gương mặt mình thì vui tươi, hy vọng, hay là thấy mình một cái đèn muốn tắt mẹ nó rồi? Rồi tới tên tuổi, sao không hãnh diện cái tên của mình? Rồi đến tính khí, tính tình của mình. Đó, tôi nói đại khái, quý ông bà nghĩ lại coi, mình có hân hoan nhận những cái đó không? Tính tốt lẫn tính xấu. Tôi mang ơn một bà dì của tôi không biết bà nội là ai. Tôi biết bà ngoại, nhưng bà ngoại ít sống với tôi bằng bà dì, là chị của bà ngoại. Bà chồng chết sớm, rồi bà ở vậy thương cháu, không có con. Lúc tôi nhỏ lắm là bà dắt tôi đi nhà thờ Tân Định. Sáng nào tôi cũng thấy bà lầm bầm, bà nói cái gì đó. Một hôm tôi đánh bạo, tôi kéo áo dài, tôi hỏi bà nói gì vậy? Bà nói với Chúa. Im. Thế rồi mình mới tò mò, con nít mà nói cái gì với Chúa? Tao đang khoe về mày. Nghe giật mình là tại vì mình nó thì đâu có tốt không? Bà có nói mấy cái xấu của con không? Bà rất là sư phạm. Bà nói dĩ nhiên tao giấu. Nhưng mà Chúa biết hết rồi, mày câm mồm đi. Không bao giờ tôi quên cái đó đâu. Tôi không bao giờ quên được cái con người đã làm cho tôi nhớ một kỷ niệm rằng họ thương tôi. Họ giấu cái xấu của tôi đi và nói cái tốt của tôi cho Chúa thôi. Ông bà anh chị em thấy, một con người, một gương mặt, họ đã dùng cái con người đó, lời nói đó, gương mặt đó, suy nghĩ đó, tính tình đó để làm lợi cho người khác. Tức là trồng vườn nho. Còn phần hồn thì sao? Mỗi tâm hồn là một vườn nho Chúa trao cho ông bà anh chị em. Tôi không có lời giải đáp ở đây. Nếu mình để nó hoang tàn, gai góc nó mọc lên, do mình, đừng đổi thừa ai hết. Nhưng tôi tin rằng Chúa không bao giờ bỏ cuộc. Ngay ngày hôm nay, có một người điện thoại cho tôi trong tuần rồi và chỉ trích nói rằng: coi này, đạo của các anh là chủ trương trả thù.
ông sẽ tru diệt bọn hung ác đó. Tôi nói xin lỗi, anh nghe sai rồi. Cái này là lời trả lời của các ông mà Chúa Giêsu hỏi, không phải tự miệng Chúa Giêsu nói. Nghe hồi nãy ha, nếu ai để ý thấy các ông ấy trả lời rằng ông chủ sẽ tru diệt bọn hung ác đó. Đâu phải Chúa nói. Chúa rất kiên nhẫn. Tôi tin không bao giờ Chúa bỏ cuộc. Vậy hôm nay mình biết ơn Thiên Chúa, cả những lúc Chúa trao bánh ngọt lẫn những lúc Chúa trao thuốc đắng. Thuốc đắng là cần cho mình để chữa một căn bệnh nào đó. Xin cho tôi có vài phút nói với các em về gratitude. It's very hard to go on loving those who are ungrateful and unresponsive. Those who take everything and give back nothing. It's hard to deal with them. I'm sure this is a story for you, young people. It's not true. Once there was a woman who lived in a cavern. Tiếng Việt là gì? Cái hang động, cái hang đá. One day, God passed by and heard her complaining. It's a shame that I have to live like this. I ought to live in a cottage with a thatched roof and roses growing up in my garden. And God took pity on her and granted her wish. She was very pleased, but forgot to thank Him. A year later, as God was passing by again the cottage, He heard her complaining. It's a shame that I have to live in a small isolated cottage like this, like a poor people. I ought to live in a house among other houses with lace curtains on the windows and brass knocker on the door. And God took pity on her and granted her wish again. She was delighted, but forgot to thank Him. Another year went by. Then one day, as God went past her house, He heard again her saying, it's a shame that I have to live among such poor people. I ought to live in a great palace in the country, in a big garden, and servants to answer the doorbell and serve me. And again, God took pity on her and granted her request. She was very, very happy. But again, she forgot to thank Him. A few years went by, and God decided to call on her to see how she was doing. She said, it's a shame, God, that I am living all alone. I ought to be a princess, driving my own coach, and waited on like a queen. And once again, God granted her request. And she was very, very satisfied, but she forgot to thank Him. When God visited her a year later, she said, it's a shame, God, that I am a mere queen and have to courtesy to other people with higher ranking. Why can't I be the queen of the queens? Sit on a higher throne with a golden crown on my head? And God granted her request. She was extremely delighted, but failed to thank Him. Year passed, and God said, I will go and see how the lady is doing. Surely she must be very satisfied now. But she said, it's a shame that I am the queen in a wretched little country like this. Why couldn't I be the queen of the whole world? God told her that He would grant her request in the next morning. That night,
she went to bed full of brown thoughts, and she slept well. However, when she woke up the next morning, she was back in her cabin. In a sense, she had never left it because she received so much and she took it for granted. This story reminds us of people who, no matter what God did for them, they refused to produce fruit, not so much of gratitude, but of good living. Yes, my dear friends, we receive so much from parents, from relatives, friends, from grandparents, from God, but we thank a little. We own so much, own everything, but we show gratitude not often. It's a sad story. Think about that. We failed not just as individuals, but as church. Chúng ta cầu xin trong thánh lễ này, xin Chúa cho chúng ta có lòng biết ơn, để chúng ta đón nhận mọi thứ Chúa trao và làm cho nó có ích lợi. Nhất là linh hồn mình là vườn nho Chúa trao cho riêng mình.